Trên tay tôi đang cầm đây là một viên đá ruby đã qua xử lý cả keo cả nhiệt. Trên tay tôi đang là một chiếc đèn để soi những viên đá quý ruby và phân tích cho mọi người cấu tạo bên trong của những viên đá ruby nhìn bằng cảm quan, để khi mà mọi người chơi đá thì có thể dùng một chiếc đèn như tôi đang cầm đây thì biết được thế nào là hàng ruby thật giả và ruby tự nhiên. Xin chào tất cả các anh chị em, tôi là Phượng Đá Quý, sinh ra và lớn lên tại vùng đất ngọc Lục Yên Yên Bái, nơi được gọi là cội nguồn của đá quý ruby. Và như mọi người đã biết, ruby là một dòng đá quý rất là quý và hiếm bởi màu đỏ đặc trưng của viên đá quý ruby rất là cuốn hút, nên đá ruby thường được gọi là vua của các loại đá quý, mang lại giá trị kinh tế rất là cao trên thị trường hiện nay. Giá của các viên ruby vô cùng đắt đỏ nên là đá ruby được làm giả rất là nhiều, và đặc biệt ruby tự nhiên nhưng được xử lý với công nghệ cao, ví dụ như là hàng ruby đã qua xử lý nhiệt. Thậm chí có những viên đá ruby đã qua xử lý cả về keo và nhiệt, như trên tay tôi đang cầm đây là một viên đá ruby đã qua xử lý cả keo cả nhiệt, nhưng mà khi kiểm định thì vẫn ra là một số trung tâm vẫn ghi là hàng ruby tự nhiên, có đánh dấu sao nhỏ là có tăng cường chất lượng. Và tiếp theo tôi cầm trên tay là một chiếc nhẫn đá ruby giả được mượn được của bác hàng xóm để về quay và phân tích cho anh em cùng tham khảo. Và tiếp đây là hai viên đá ruby tự nhiên ở bãi Thái Lục Yên, Yên Bái. Và trên tay tôi đang là một chiếc đèn để soi những viên đá quý ruby và phân tích cho mọi người cấu tạo bên trong của những viên đá ruby nhìn bằng cảm quan, để khi mà mọi người chơi đá thì có thể dùng một chiếc đèn như tôi đang cầm đây thì cũng có thể biết được thế nào là hàng ruby thật giả và ruby tự nhiên. Nhưng khuyên chân thành với mọi người, nếu đã có ý định xuống tiền mua một viên đá ruby vài chục triệu trở lên thì mọi người nên mang đá ruby đến những trung tâm kiểm định đá quý nổi tiếng trên toàn quốc như Lưu Lắp hay TNG Doji để kiểm định cho chắc chắn. Cách thứ nhất, dùng đèn có tia UV chiếu vào, đá ruby thật sẽ cắt dáng dưới tia UV. Như mọi người đã nhìn thấy thì có 3 viên đá ruby thật và 2 viên đá ruby giả đấy ạ. Thì 2 viên đá ruby này không phát màu đỏ dưới tia UV. Tuy vậy cách này chỉ phân biệt được đá ruby và các loại đá màu imitation. Với cách này, vì đá nhân tạo vẫn phát sáng khi ở dưới đèn UV nên cách này chỉ hiệu quả 35% và chưa phân biệt được đâu là đá ruby tự nhiên 100% và đâu là đá ruby tự nhiên đã qua xử lý keo nhiệt hay là những viên đá ruby đã qua xử lý nhiệt ạ. Cách thứ hai là bạn có thể kiểm tra trực tiếp tại cửa hàng bằng việc mua ở những nơi đảm bảo có chứng thư giám định đá quý và tem niêm phong, ép vỉ thông tin ghi rõ là loại đá quý ruby tự nhiên hay không. Thì như mọi người đã nhìn thấy ở trước mặt đây là bên mình đã kiểm định một viên đá ruby tự nhiên và có chứng thư cùng đá quý đã được ép vỉ niêm phong. Cách thứ ba là nhìn vào hình dáng của viên đá quý ruby. Như mọi người đã biết, ruby là một dòng đá quý rất quý và hiếm. Vậy nên là những viên đá ruby ở trong tự nhiên thì sẽ có hình dạng méo mó, và khi các người thợ chế tác cắt mài những viên đá ruby thì sẽ thường mài cắt sao cho những viên đá ruby giữ được khối cũng như là trọng lượng và kích thước to nhất có thể. Như mọi người có thể nhìn thấy viên ruby giọt nước ở đây được mài cắt rất là méo mó, nhưng bù lại lửa và sắc của viên đá cũng rất đẹp và long lanh. Và mọi người có thể nhìn qua được màu sắc của những viên đá ruby rất là rực rỡ và cuốn hút, bởi vì đá ruby được hình thành hàng triệu năm dưới lòng đất. Cộng thêm nữa là độ cứng của viên đá ruby là 9, trên thang điểm mốt thì ruby là 9 còn kim cương là 10 ạ. Và tiếp theo mọi người có thể dựa vào chất của viên đá. Như đá ruby tự nhiên ở đây thì là mọi người vẫn nhìn thấy có những cái tạp chất cam phèn bên trong, hay là những cái dạn nứt thớ đá, có thể quan sát bằng mắt thường hoặc là khi mọi người đeo kính lúp và soi đèn thì sẽ nhìn thấy. Đây thì mọi người quan sát bằng mắt thường đây cũng thấy được những cái tạp chất của bên trong viên đá. Đây là một viên đá ruby đã xử lý thủy tinh trì. Như mọi người đã nhìn thấy, viên đá này thì không có các vết dạn nứt cũng như là cam phèn hoặc tạp chất. Và nhìn viên đá cảm quan thì rất là đặc sệt, và quan trọng nhất là mọi người khi soi đèn vào nhìn thấy thì bọt khí do quá trình xử lý thủy tinh trì để lại bên trong viên đá, và viên đá có các vết dạn nứt nhìn không được rõ ràng và đá trong mờ. Vì vậy mọi người có thể áp dụng cách này để không bị lừa mua phải những viên đá phủ thủy tinh rẻ tiền ạ. Và sau đây mình xin quay video khi chọc đèn vào những viên đá ruby. Thì hai viên đá ruby cắt xếp nhỏ tự nhiên này mình chọc đèn vào thì sắc vẫn cũng rất là đỏ và đẹp, nhưng mà khi mà mình chọc đèn vào viên đá ruby này thì như mọi người thấy cái sắc của viên đá chuyển hẳn sang màu trắng đấy ạ. Giống như là rất bợt bạt, trắng cả viên đá. Bác xử lý nhiệt vào đây, những viên này mình chọc vào gần thì nó cũng chỉ như này thôi, cũng vẫn rất là đỏ. Đây.
mọi người cũng nhìn thấy là những viên ruby này cũng có những vết bọt hay là những vết dạn âm, nhưng mà hầu như là những vết bọt và vết dạn này nó chỉ ở một khoảng nào đấy chứ nó không bao trùm cả viên đá, và những vết bọt này nó rất là nhỏ và ở một khoảng nhỏ của viên đá thôi, chứ không phải là những vết bọt bao quanh xung quanh viên đá. Và kể cả khi soi đèn ở mức độ này thì mọi người cũng nhìn thấy là cái sắc đỏ của viên đá phát lên rất là tốt và đẹp. Khác hẳn sau đấy lại viên hàng đá đã qua xử lý keo nhiệt.